biến phát nhau. Tạch. Đây là cái thứ nhất của tập 2 này, đây là cái thứ hai của tập 2 này, đây là cái thứ nhất của tập 1 này. Và tôi có bổ sung thêm, thứ nhất là đây là snake vị phô mai, cái này là khoai tây vặt là bà tôi mua thêm, đây là của snake khoai tây que này, đây là Indochip nhưng mà vị mực này, còn đây là vị bánh phồng cá nhé. Ok, thì quả ngoài cùng đây chính là vị kim chi Hàn Quốc bạn nhá, cái này giòn vừa vị thơm tanh, cái này hơi ít, như các bạn nhìn rõ không, hơi ít, nó thơm mùi phô mai, mềm, vị khá là mặn, thơm mùi, vừa vị, nhiều phết đấy, giòn, cái này vị cà chua các bạn, khoai tây vị cà chua nhá, giòn bình thường, nhạt, ok, này giòn mặn, cái này mặn, giòn, thơm mùi mực, khá giòn nhé, cái này nhạt, vừa nhận thì nó hơi giòn vừa nhưng mà hơi dầu, cái này đây, rất là ngon luôn, cay này, mặn này, giòn này, các bạn nhìn thấy đây là những 8 gói 8 thứ nên là chấm rất là khó với bọn tôi, nhưng mà một nhóm những thứ nào là được đánh giá cao. Đây là 4 cái đứng đầu của tôi nhá, cá nhân tôi nhá. Rồi đây bát này trông gọn, mực vòng tôm và kim chi Hàn Quốc. Rồi thì Khuê là gì nhất trong cả 8 gói này? Thì bạn Khuê đã chọn được rồi, vẫn là nhà vô địch tập 2 thì Tâm. Đây nhà vô địch mới, snake bắc vị phô mai này, snake cua vị chua ngọt, Indochip vị mực và Ota vị kim chi là 4 cái đứng đầu trong tập này. Thì đấy là phần review của nhóm tôi. Các bạn có suy nghĩ thế nào nhỉ? Tôi không biết là vị hay là đánh giá của các bạn thế nào, các bạn thử comment cho tôi biết nhé. Đỡ mặn hơn đợt trước. Các bạn còn nhớ cái tập 1 cái snake, cái cua mà vị phô mai này nó không thể ngon bằng cái này được đâu nhé. Cái này ngon nhất trong những cái phô mai mà tôi biết luôn, kể cả cái 4X nó cũng không ngon bằng được cái này đâu. Cái 4X chỉ giòn hơn thôi, nhưng mà cái này không giòn lắm này, ngon. Hay. Đúng là cái số 1 của khác vẫn là rất là vừa vị. Ok. Muốn ăn miếng thứ hai luôn. Rất quen thuộc với các bạn học sinh nhỉ. Đấy, ăn đi. Thơm ngon giòn. Ngon. Khoai tây nhưng mà vị nhạt hơn cái này bạn ạ. Cùng là khoai tây nhưng mà nó bị nhạt hơn cái này nhá. Và cũng không giòn hơn nữa nhá. Nếu như mà ai ăn mà vừa thì là cái này hợp lý nhá. Cái này thì hơi mặn này, giòn mặn này. Bánh phồng mực, Indochip, bánh phồng mực, nhưng mà nó sẽ nhạt hơn cái này nhá, nó sẽ nhạt hơn cái này nhá, không giòn bằng cái này đâu, nhưng mà nó có mùi thơm, nó không bị tanh như cái này hơi tanh đấy, thơm vị mực bạn nhá. Đây là cái thứ nhất tập 1, tảo biển, quá ngon, mặn, vừa đủ, giòn, hơi dầu tí nhưng mà được, ngon. Rồi bây giờ next sang cái này nhá, quá ngon, cái này ngon nhất này, kim chi của cay, hơi cay đấy. Bây giờ từ miệng bạn 1 này, 2 này, 3 này, 4 này, 5 này, 6 này, 7 này, 8 này, nó đều có cái vị ngon riêng của nó nhé. Bây giờ bắt đầu so sánh cái này với cái phồng tôm nhá. Tổng kết lại, cái này giòn, không mặn, khá là tanh. Cái này mặn, không giòn nhưng mà thơm mùi mực. Ê, Khuê nhận xét có giống Hùng không? Có gì khác Hùng không? Không. Bạn? Tôi thấy là rất ngon, đồng ý với ý kiến của bạn, nhưng mà đúng là cái này mỗi cái ngon một vị khác nhau. Cái này bị giòn thơm này, nhưng mà cái này thì là thơm mùi mực, giòn non. Thế còn Tâm muốn ăn mãi. Tâm thế nào? Tại vì mùi mực mà, cái này hơi tanh này, thì cái kia mùi sẽ thơm và mặn hơn và chắc là nó cũng sẽ ngon hơn đấy. Đúng rồi, nó sẽ vậy là tập trước thì bảo cái này mặn, nhưng mà nói thật là tập này so sánh thì phải nói cái này mặn hơn này, thơm hơn này. Mỗi tội là nó không giòn hơn thôi. Biệt hai cái này nhá, cái này nhạt, không thơm, nó kiểu nhẹ nhàng luôn, vì tàu biển mà nhẹ nhàng luôn. Ăn cái này nó thứ nhất là nó mặn hơn cái này là chắc chắn rồi. Cái này là nó cay hơn cái này và nó đã đậm hơn cái này rất là nhiều luôn. Khuê có nghĩ giống Hùng hay khác gì thế không? Có. Giống Hùng bạn. Còn tôi thấy là hai cái này đều ngon, rất ngon, một cái là mỗi cái một vị khác nhau. Cái này là vị tàu biển, cái này là vị kim chi thì hơi cay hơn, nhưng trong hai thì tôi chắc là tôi chọn cái đỡ vị tàu biển này hơn. Nhạt vừa. Cái này thì hơi mặn hơn này, nhưng mà cũng rất là thơm ngon. Còn Tâm thấy khác gì Hùng không? Tâm thấy là vị này ngon hơn. Vị này hơi nhạt thì nó trẻ con có thể sẽ thích sống. Ok. Thì cái này ăn được cay với cả mặn này. Phân biệt hai cái này nhá. Thì sau khi tôi nếm nhá, thì cái này nó là hãng Jojo, tôi không biết là các bạn có nhớ hay không, nhưng mà vị ấy, nó có cái vị của mùi cà chua bạn ạ. Cho cái này nó sẽ chua này, nhưng mà nó sẽ không giòn bằng cái này. Cái này giòn hơn này. Nhưng mà đổi lại cái này nó nhạt, vừa nhưng mà hơi nhạt. Nhưng mà bên này thì rất là mặn này, khá là mặn luôn đấy. Nói chung nhá, đây là mặn này, giòn này, bên này nhạt này, không giòn đâu, nhưng mà nó có cái mùi đó là cà chua, mùi cà chua dễ ăn đấy. Khuê thấy thế nào? Cái nào không? Chị thấy cái này ngon hơn. Không, cái này ngon hơn. Có gì khác với nhận xét của Hùng không? Cái này hơi ngọt. Đúng rồi, cái mùi cà chua ấy và khá ngọt đấy. Thế còn bạn? Còn tôi thích cái vị này nó hơi ngọt một tí, là nó giòn non, hai vị đều ngon, tôi thích vị này hơn. Tâm? Tôi thấy vị này ngon hơn, nó rất mặn. Giòn mặn. Đây là mềm. Không có mùi khoai tây mà còn cái mùi cà chua. Mùi cà chua bạn. Tôi cũng không hiểu sao luôn. Ok, bạn nghĩ gì? Tôi thấy cái này là vị bắp phô mai, nó ngọt, thơm, giòn non, tôi thích cái này. Thế còn cái này cũng là cái vị của Aussie, vị cua sốt chua ngọt. Thì cái này hơi mặn chua ngọt, ăn thì cũng ngon giòn, nhưng mà với tôi thì tôi thích cái này hơn. Thì tôi cũng thấy đấy. Được cái là tôi thấy cái này thì nó không giòn bằng cái này đâu. Nó không giòn.
Ok, nhưng mà nó rất là mặn và vừa vị, rất là thơm mùi, ngon. Tôi đánh giá là cái này cao hơn cái này. Thì Khuê, thấy cái này. Cái đều ngon nhưng mà chị thích cái này hơn. Tất. Cái gì em này hơn. Cái đều ngon. Chứ có cái gì nó khác nhận xét của Hồng không? Cái này nó vị thơm vị phô mai. Con thích cái này hơn này. Nó vừa vị hơn, cái này thì nó mùi hơn. Đa số mình hơi. Nó mặn và mùi. Rồi cái này thì nó vừa đủ, nói chung là mọi thứ nó cứ vừa vừa ấy. Rồi thì chắc là video kết thúc ở đây thôi thì Bye bye. Hẹn gặp lại trong clip sau nhá. Bye bye.